Hi, xin chào tất cả các bạn, mình là Bin đây và chào mừng các bạn đến với binfamilyad TV. Các bạn ơi, trong clip ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn lắp ghép một chiếc xe mô hình mới. Đây trên tay mình đây là chiếc xe mô hình, chiếc xe ủi đất, ủi hàng và mình mới lắp từ bộ mô hình kỹ thuật lớp 4, lớp 5 và các bạn có thể xem chiếc xe của mình đây. Và ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn lắp ghép chiếc xe này nhé. Không để các bạn chờ lâu nữa, chúng ta hãy cùng chiến thôi. Mimi. Here we go! Kill shot.
Vâng các bạn ơi, vậy là chiếc xe ủi của mình đã được lắp xong rồi. Đây là chiếc xe ủi version 2 của mình trên kênh binfamilyad TV nhá. Và đây các bạn nhìn thấy chiếc xe ủi của mình sẽ ủi hàng hóa các bạn xem. Chúng ta thử ủi nào. Đó. Lưỡi ủi của ta thì có thể hạ thấp xuống và ngửa lên. Và như này luôn. Đây để thêm một ít hàng hóa nữa. Đây là xe ủi hàng hoặc ủi đất cũng được các bạn nhé. Thêm hàng hóa. Đây là một mô hình mới của mình. Cảm ơn các bạn đã xem hết clip của mình. Đây là chiếc xe ủi hàng ủi đất mà mình đã ghép xong và mình đã hướng dẫn các bạn. Và các bạn nếu mà xem clip mình thấy hay thì hãy like, share clip của mình và đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Và nếu các bạn mà có muốn lắp ghép những mô hình mới lạ nào khác thì các bạn để lại bình luận phía dưới ngay clip này cho mình nhé. Cảm ơn các bạn rất là nhiều.